Xin chào cả nhà và chào cả nhà đã trở lại với Việt Guns Lovers, câu lạc bộ những người Việt yêu súng. Mình là MC Gấu Trúc. Hôm nay mọi người sẽ cùng với Gấu tìm hiểu thêm về khẩu súng được tạp chí săn bắn ưa chuộng nhất và bình chọn nhiều nhất, là một khẩu súng rất tốt của Benjamin, and cái tên của nó là Marauder. Và để trả lời luôn câu hỏi của các bạn thì đó, khẩu súng này là một trong những khẩu súng rất hiếm mới có thể có được. Nhưng mà điều đáng buồn là luật pháp Việt Nam chưa cho phép chúng ta sở hữu súng và buôn bán súng dưới mọi hình thức. Nhưng mà đối với những nước khác và những nơi nào có thể, chúng tôi vẫn ship hàng đều đặn. Cho nên là hy vọng ngày rất gần trong tương lai chúng ta có thể chuyển súng vào Việt Nam cho anh chị em người Việt của chúng ta yêu súng nhé. Thì các bạn nhớ theo dõi thêm, khi nào có tin mừng chúng tôi nhất định sẽ báo cho các bạn. Và khẩu súng này, ngày hôm nay Gấu sẽ lắp ráp ống nhòm và nói thêm một chút về những cái tính năng đặc biệt của nó, và cho chúng ta biết thêm về vì sao nó là một khẩu súng được ưa chuộng số 1 ở nước Mỹ này cho việc săn bắn nhé. Bây giờ Gấu sẽ lắp ráp ống nhòm. Trước mặt Gấu là cái ống nhòm mà chúng ta nhìn thấy ở trong hộp trong video trước, và những cái kẹp để lắp ống nhòm lên, họ cho chúng ta thêm một cái vít dẹp để chúng ta gắn vô ha. Bây giờ Gấu bắt đầu làm việc nhé. Ok, Gấu đã lắp xong ống nhòm rồi, ống ngắm rồi. Và nhắc cho mọi người nhớ một chút là khẩu súng này là khẩu súng Marauder .25, tức là đạn của nó là đạn .25 caliber nhé. Và khẩu súng này là bắn tốc độ 900 feet per second, tương đương với 275 m trên 1 giây. Sức mạnh là 50 feet power energy, tức là rất là mạnh. Rồi miếng đệm của nó là nằm ở đây ha, để cho chúng ta gác lên vai nè. Và nó cũng không có sức mạnh giật lùi nào hết, vì nó không phải là dòng lò xo, cho nên là nó cũng rất là êm. Nhưng mà cái này lại rất là rít, cho nên chúng ta có thể mặc bất cứ đồ gì mà nó vẫn nằm im trên vai. Rồi, đây là cái miếng đệm má nè. Chúng ta có thể thấy đây là những cái con ốc để chúng ta có thể nâng nó lên hoặc hạ nó xuống tùy theo ý thích của mỗi người. Đó, một cái điều rất là đặc biệt của khẩu súng này, lý do vì sao mà nó rất hiếm là tại vì nó rất là chu đáo cho tới từ cái gác má của chúng ta nữa. Rồi ha. Rồi đây là cái cò, vẫn là hệ thống cò đôi như những khẩu súng hơi khác. Nó có thể làm cho chúng ta cái cò đôi thì nó lại rất là an toàn hơn cho chúng ta so với những cái chỗ cái súng khác. Khi mà cái hệ thống an toàn nó nằm ở trên này thì này chúng ta có thể gạt lại luôn là nó đã an toàn rồi. Và nhựa này là nhựa rất là tốt. Hôm nay trời ở ngoài chỉ có 1 độ thôi, nhưng mà nhựa không có lạnh và cũng không có ảnh hưởng gì hết, cho nên là loại này là loại nhựa rất là tốt để cho săn bắn trong các mùa luôn. Rồi ống nhòm thì chúng ta đã lắp ở đây 3 tới 9 trên 40 x 40. Và ống ngắm ở giữa có luôn cái nắp ngắm vào ban đêm nhé. Đây là cái cần để lên đạn, chúng ta có thể để nó bên này hoặc là đổi nó sang bên kia để cho những người tay trái có thể bắn được. Đó, và rất là nhẹ nhàng, không có như là những khẩu lần trước mà Gấu review thì cái gạt này phải rất là mạnh nó mới có thể gạt lên tối đa. Nhưng mà cái này chỉ gạt đến đây thôi. Rồi đây là bình hơi của nó. Bình hơi của nó là khoảng 215 cm khối, nó hơi to hơn những bình hơi khác, nhưng mà tại vì nó là đạn to cho nên là cái bình hơi như vậy là rất là tốt. Dù sao đi chăng nữa thì nó vẫn có thể dùng để chúng ta bơm bằng tay. Đó là một cái điều Gấu rất thích, tại vì Gấu
chưa có muốn review những khẩu súng mà chúng ta phải bơm bằng bình hơi. Chúng ta cứ đi từ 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 những cái dòng này. Và đây là đồng hồ của nó. Hiện giờ thì nó đang là cạn hơi rồi. Chúng ta phải lên tới đây. Nó là khoảng 3.000, áp suất của nó là 3.000 PSI ha. Rồi. Cái bình này á, thì có thể là mình bơm hơi lâu tại vì nó tới 3.000 PSI lận mà cái diện tích của nó cũng khá to. Nòng của nó là nòng bằng thép, được hỗ trợ bởi hệ thống giảm âm của Benjamin, một hệ thống truyền thống của Benjamin. Ok, nếu mà mình muốn bắn cái khẩu súng này, bắn một bình hơi đầy có thể bắn tối đa được là 16 viên. Nếu mà mình muốn bắn chính xác thì không nên lên tới 3.000 PSI mà chỉ lên tới khoảng 2.700 thì 16 viên của chúng ta độ chính xác rất là cao. 900 feet per second, nhắc lại cho các bạn nhớ là 900 feet per second là tùy loại đạn nhé, không phải loại đạn nào cũng có thể bắn lên tới tốc độ đó. Nhưng mà với một khẩu súng săn đạn .25 thì 800 mấy mươi feet per second đã là rất là tốt cho nó rồi. Và có thể bắn chết loại sói sa mạc, cũng tương đương với một con chó nhà của chúng ta hoặc là một con heo rừng, bắn vào đầu bảo đảm sẽ chết và chúng ta sẽ có một bữa thịt rất là ngon. Ok. Rồi cái này á, thì cái bắn xa, cái khoảng cách của nó có thể lên tới 227 m lận mà vẫn có thể chính xác, chứ không có bắt đầu drop ở những cái hạ xuống ở những cái mức độ xa hơn. Rồi nếu mà muốn bắn vô cùng chính xác thì chúng ta nên tới gần khoảng 92 m là không thể chạy đi đâu được. Rồi chúng ta thấy ở đây có một cái kẹp. Cái kẹp này là để kẹp cái nòng vào với cái bình hơi, để sau mỗi phát bắn cái nòng nó sẽ không có nhúc nhích và làm cho chúng ta bị lệch lạc mục tiêu ha. Rồi. Cái khẩu súng này á, nó nhẹ hơn rất nhiều so với những khẩu súng PCB mà Gấu đã từng review. Lý do là vì nhựa của nó là nhựa rất là tốt và rất là nhẹ, cho nên là nó chỉ có 3,4 kg thôi. Gấu cảm thấy nó vừa tay hơn với những khẩu súng khác rất là nhiều. Quy lát cũng nhẹ. Như Gấu đã nói trong cái video trước về Gamma thì cái quy lát, khi mà chúng ta lên quy lát sau mỗi viên bắn thì cái độ chính xác của nó rất là tốt, nhất là những khẩu súng được làm và lắp ráp ở Mỹ nhé. Cho nên khẩu này cũng là một trong những khẩu súng đó, lên quy lát rất tốt. Ok, đó là sơ sơ về khẩu súng đó. Em quên tựa chỗ khác, em quên các bác ạ. Để gần quá thì mọi người nói là tựa vào chỗ không nên, thì Gấu để xa, nhưng mà nói thiệt là muốn né cũng chẳng biết phải né đường nào nữa. Ok, đó là sơ sài về khẩu súng này. Bây giờ Gấu phải căn chỉnh lại ống ngắm nè, rồi chuẩn bị những cái bia đạn để cho video kế tiếp Gấu sẽ bắn thử cho mọi người coi nhé. Gấu hứa sẽ bắn thật là nhiều mục tiêu lần sau nha. Xin chào, nhớ subscribe nè, rồi nhớ subscribe và like để biết được những video kế tiếp, và nhớ chia sẻ cho rất là nhiều người để cho Gấu và các anh chị em có cơ hội để giới thiệu thêm về những khẩu súng khác cho quý vị nhé. Dàn bia của chúng tôi ở đằng kia, và sớm muộn gì chúng tôi sẽ có thật là nhiều những cái mục tiêu để bắn cho các bạn. Nhớ đón xem nhé, subscribe ngay bây giờ. Bye, mình là Gấu Trúc, hẹn gặp lại.